Kính thưa các bạn và quý vị khán giả, bản tin với quý vị xảy ra sáng hôm nay khi mà Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc đã họp và đã có quyết định cách đây vài phút đồng hồ là Nga bị đình chỉ khỏi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc vì báo cáo những vi phạm và xâm phạm nhân quyền trầm trọng và có hệ thống gây ra bởi quân đội Nga khi mà xâm lược tại Ukraine, đặc biệt ở thành phố Bucha. Hôm qua, Tổng thống Biden đã nói là Tổng thống Nga Vladimir Putin đã là một tội phạm chiến tranh, và chúng ta xem lại những tuyên bố của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc vừa diễn ra cách đây vài phút đồng hồ. Đây là đại diện của Netherlands là Hà Lan. Mariupol and Hostomel that show a complete disregard for human rights and the lives of civilians. Đây là những hành động xâm phạm tại thành phố Mariupol và Bucha của quân đội Nga. Clearly, these actions are unacceptable. Rõ ràng những cái hành động này không thể chấp nhận được khi mà giết hại dân thường và vi phạm trầm trọng đến nhân quyền. Và chúng tôi đồng ý là đình chỉ vai trò của Nga tại Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc. Resolution 60/251, which established the Council, clearly states that Council members shall, and I quote, uphold the highest standards in the promotion. Như vậy là Đại hội đồng Liên Hợp Quốc hôm nay đã đình chỉ Nga khỏi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc vì các báo cáo về vi phạm và xâm hại nhân quyền trầm trọng và có hệ thống gây ra bởi quân đội Nga xâm lược ở Ukraine. Đây là một cái quyết định rất là nghiêm túc để loại trừ Nga ra khỏi Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc khi họ vi phạm về quyền con người. Nỗ lực này do Mỹ dẫn đầu, có bao gồm 93 quốc gia biểu quyết ủng hộ, trong khi 24 nước chống và 58 nước bỏ phiếu trắng, đó nghĩa là họ không có ủng hộ hay không chống. Cần có đa số 2/3 thành viên biểu quyết trong đại hội đồng 193 thành viên ở New York không tính phiếu trắng để đình chỉ Nga khỏi Hội đồng Nhân quyền, gồm 47 thành viên có trụ cột tại Geneva, và Việt Nam là một trong những nước biểu quyết chống. Và chúng ta cùng nghe tiếp. And protection of human rights. Holding a seat in the Human Rights Council is not a free ride. The Benelux countries, as recent and current members of the Human Rights Councils, are strong supporters of its mandate, and we note that members sign up to a heightened level of public scrutiny and commit to engage with the Council in a spirit of dialogue, cooperation and self-reflection, grounded in a desire to use their membership to strengthen the enjoyment of human rights at home and abroad. It is clear that with its actions in Ukraine, the Russian Federation is failing its responsibilities as a member of the Human Rights Council. But, Mr. President, this is not just about the Human Rights Council. What is at stake is the credibility of the UN as a whole. The UN Secretary General, in his statement to the Security Council on Tuesday, clearly stated that the war in Ukraine is one of the greatest challenges ever to the international order and the global peace architecture that was founded on the United Nations Charter. That is what is at stake if we allow the Russian Federation to commit these crimes without consequences. In its resolution on March the 2nd, the General Assembly called upon the Russian Federation to abide by the principles set forth in the Charter, and yet we are confronted with the opposite, further violations of that same Charter. Mr. President, my final point is on accountability. I am repeating the call by the UN Secretary General and the High Commissioner for Human Rights that all efforts be made to ensure an independent and effective investigation into what happened in Bucha and other places. Vậy là Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc cũng sẽ lập ra một tổ chức để điều tra về vấn đề nhân quyền tại thành phố Bucha, nơi mà có hàng trăm người Ukraine bị giết trên đường phố,
Mà khi mà quân Nga rút ra khỏi thành phố Bucha và quân đội Ukraine tiếp quản lại và tổng thống Zelensky đi trên đường phố, họ đã cho những phóng viên trên những cái tờ báo khắp nơi để đưa những cái truyền thông để lên án tội vi phạm về quyền con người và giết người, gọi là tội phạm chiến tranh của Nga. Mr. President, there is of course a solution to stop these atrocities. The Russian Federation chose to start this war of aggression against Ukraine. It can also choose to stop it. To immediately cease hostilities, withdraw its troops, and fully respect international humanitarian and human rights law. I thank you, Mr. President. Đây là đại diện của Hà Lan. Đây là ông chủ tịch của Hội đồng Bảo an Nhân quyền Liên Hợp Quốc. There is a point of order requested by the United Kingdom, and I would wish now to give the floor to the United Kingdom for the point of order. Many thanks, Mr. President. We're very sorry to take the floor and interrupt the flow of statements, but we would like to seek urgent clarification from the Russian delegation as to what precisely they just said in their statement. This General Assembly voted just a few moments ago to suspend them from the Human Rights Council, and that is now done. But it seemed to us that they were suggesting that they were also withdrawing from the Human Rights Council, which has a different effect. Now, setting aside the fact that that sounds like someone who's just been fired, tendering their resignation, may we just ask the Russian delegation to be precise on this point? Are they going to be sending a note verbal to member states and to the relevant... Như vậy, đại diện của Anh Quốc cũng ủng hộ cái phiếu đình chỉ Nga ra Hội đồng Nhân quyền. To advance human rights across the globe. All right, so everything what happened was very logical, and it's kind of a catharsis for the Human Rights Council, and I'm quite. Như vậy thì những cái trường hợp mà đình chỉ về ra khỏi Hội đồng Nhân quyền rất là hiếm. Một trong những quốc gia từng bị đình chỉ là đất nước Libya, bị đình chỉ vào năm 2011 vì bạo lực nhắm vào những người biểu tình gây ra bởi những lực lượng trung thành của ông người lãnh đạo ở Libya thời điểm đó là ông Muammar Gaddafi. Và đây là nghị quyết thứ 3 của Đại hội đồng 193 thành viên qua kể từ khi Nga xâm lược nước láng giềng là Ukraine vào ngày 24 tháng 3, xin lỗi, vào 24 tháng 2. Hai nghị quyết trước đó của Đại hội đồng lên án Nga đã được thông qua với 141 và 140 biểu quyết ủng hộ. Đây là một trong những tin nóng sáng hôm nay. Xin chào cả nhà.